Xin chào các bạn. Đây là video thứ 3 trong loạt video giới thiệu về môn xác suất. Nếu bạn là người hay đọc sách hoặc xem các tài liệu về xác suất, có một điều dễ dàng nhận ra là chúng ta rất thường gặp các ví dụ liên quan đến phép thử như tung đồng xu, gieo một con xúc xắc hay lấy các viên bi từ trong túi. Đó có thể coi như là những ví dụ kinh điển. Nó là tiền đề để các bạn tiếp cận và hình thành các khái niệm mới. Ngoài những đồng xu hay là những con xúc xắc, các bạn cũng sẽ thấy người ta đề cập nhiều ví dụ khác liên quan đến việc các xạ thủ bắn đạn vào bia. Ví dụ này đề cập đến việc có hai người độc lập bắn vào bia với xác suất để trúng mục tiêu của mỗi người được cho trước. Chẳng hạn trong ví dụ này các con số đó lần lượt là 0,4 và 0,3. Tính xác suất để hai người đều bắn trúng mục tiêu. Chúng ta biết rằng nếu A và B là các biến cố độc lập, nghĩa là việc biến cố này xảy ra không ảnh hưởng đến kết quả của biến cố còn lại, thì xác suất để xảy ra A và B sẽ bằng PA nhân PB. Như vậy, trong ví dụ này, xác suất để cả hai người cùng bắn trúng mục tiêu sẽ là 0,4 nhân cho 0,3. Bạn cũng biết rằng xác suất để hai lần tung đồng xu liên tiếp ra mặt sấp là 1/2 nhân với 1/2. Và xác suất để xuất hiện mặt một chấm ở cả hai con xúc xắc sẽ là 1/6 nhân với 1/6. Và nếu một ngày ở đâu đó bạn nghe nói cứ 4 người thì có một người mắc bệnh tim, và bạn nghĩ rằng điều đó có nghĩa là xác suất để bạn và anh trai của bạn đều mắc bệnh tim sẽ là 1/4 nhân với 1/4. Trên thực tế, nếu anh trai của bạn mắc bệnh tim và xét các mối liên hệ nhất định về di truyền và lối sống đang diễn ra thường ngày của gia đình bạn, thì khả năng bạn gặp các vấn đề về bệnh tim sẽ cao hơn. Một công thức thế này trông có vẻ gọn gàng và sạch sẽ, nhưng rõ ràng nó là sai trong trường hợp các biến cố A và B không còn là những biến cố độc lập. Trong bài học này, tôi sẽ giới thiệu đến các bạn về phương pháp để tính xác suất có điều kiện. Nhân tiện, nếu bạn bắt gặp công thức này ở đâu đó nhưng không thấy phần chứng minh, hay đơn giản bạn chỉ muốn biết nó đến từ đâu, thì tôi sẽ làm sáng tỏ những điều đó ngay sau đây. Giả sử ta có hai biến cố A và B xảy ra trong một phép thử có không gian mẫu là omega. Ở đây hình chữ nhật biểu thị cho toàn bộ không gian mẫu của phép thử. Biến cố A biểu thị cho hình tròn màu vàng phía bên trái và biến cố B biểu thị cho hình tròn màu xanh phía bên phải. Giả sử ta muốn biết xác suất của biến cố A với điều kiện B đã xảy ra. Ở đây ta dùng dấu gạch đứng ngăn cách giữa A và B, biểu thị cho những gì được cho là đã xảy ra phía sau nó. Vì B đã xảy ra, do vậy không gian mẫu giảm xuống chỉ còn lại biến cố B, tức là hình tròn phía bên phải. Bây giờ câu hỏi được đặt ra đó là xác suất của biến cố A xảy ra trong hình tròn này bằng bao nhiêu? Ta thấy rằng biến cố A chia sẻ phần màu xanh lá cây với biến cố B. Đó chính là phần giao nhau giữa A và B. Do đó, nếu ta muốn biết xác suất của A trong điều kiện B đã xảy ra, thì đó chính là xác suất của phần giao nhau giữa A và B trên xác suất của biến cố B. Ở đây chúng ta có một hạn chế để áp dụng và giải quyết vấn đề này về mặt toán học. Cụ thể hơn, công thức này sẽ không hoạt động nếu như xác suất của biến cố B bằng 0. Vì vậy, xác suất của A với điều kiện B chỉ được xác định khi xác suất của B là lớn hơn 0. Điều này không phải là một hạn chế có ý nghĩa trong thực tế, bởi vì chúng ta thường không quan tâm đến việc điều chỉnh các sự kiện hay biến cố mà chúng không có cơ hội để xảy ra. Từ đây ta suy ra được công thức sau đây, gọi là công thức nhân xác suất. Vì vai trò của A và B là như nhau, nên xác suất của biến cố A và B cũng bằng xác suất của biến cố A nhân với xác suất của biến cố B với điều kiện A.
Trong trường hợp nếu A và B là hai biến cố độc lập, nghĩa là việc xảy ra biến cố này không ảnh hưởng đến kết quả của biến cố kia, nên ta có P của A nhân B thì sẽ bằng PA nhân PB. Các bạn lưu ý trong công thức trên, để cho gọn thay vì viết P của A giao với B, ta có thể viết lại thành P của AB. Bây giờ ta xét phép thử ra một con xúc xắc cân đối và đồng chất. Giả sử biến cố A gồm các phần tử 1, 2, 3, 4 và 5. Biến cố B gồm các phần tử 3, 4, 5 và 6. Câu hỏi được đặt ra là xác suất có điều kiện của biến cố A là bao nhiêu khi biến cố B đã xảy ra? Việc suy nghĩ một cách logic thông qua vấn đề thường dễ dàng và tốt hơn nhiều so với việc chúng ta nhảy thẳng vào công thức xác suất có điều kiện. Rõ ràng việc áp dụng công thức sẽ có tác dụng và cho ra kết quả đúng nếu chúng ta áp dụng chính xác. Tuy nhiên, nếu bạn không suy nghĩ, đôi khi bạn sẽ mắc vào một vòng luẩn quẩn và vấn đề cần giải quyết sẽ rơi vào bế tắc. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn cách giải quyết bài toán này bằng cả hai cách như sau. Ở đây chúng ta giả sử rằng biến cố B đã xảy ra, nên không gian mẫu được thu gọn lại bằng B. Lúc này không gian mẫu chỉ còn lại các phần tử 3, 4, 5 và 6. Ta thấy rằng trong biến cố B các phần tử 3, 4, 5 cũng là một phần của A. Vì khả năng xảy ra các kết quả này là như nhau, do vậy xác suất của A khi điều kiện B đã xảy ra sẽ bằng 3/4. Bây giờ nếu như ta sử dụng công thức tính xác suất có điều kiện, khi đó xác suất của biến cố A trong trường hợp biến cố B đã xảy ra sẽ bằng xác suất của phần giao nhau giữa A và B trên xác suất của B. Trong trường hợp này, phần giao nhau giữa A và B gồm 3 phần tử, do vậy xác suất của nó sẽ bằng 3/6. Số phần tử của tập B là 4 nên xác suất để xảy ra B sẽ là 4/6. Do vậy xác suất cần tìm sẽ bằng 3/6 chia cho 4/6. Kết quả thu được là 3/4. Ta xét tiếp ví dụ số 2. Một túi đựng 5 quả cầu, trong đó có 2 quả cầu đỏ và 3 quả cầu xanh. Lấy ngẫu nhiên không hoàn lại lần lượt từ túi 2 quả cầu. A nhỏ biết rằng lần thứ nhất lấy được quả cầu đỏ, tính xác suất để lần thứ hai lấy được quả cầu đỏ. B nhỏ tính xác suất để lấy được 2 quả cầu màu đỏ. Để giải quyết bài toán này, trước hết ta gọi TI là biến cố lần thứ Y lấy được quả cầu màu đỏ, với Y bằng 1 hoặc là 2. Sau khi lần thứ nhất lấy được quả cầu màu đỏ, trong túi còn lại 4 quả cầu, trong đó có 3 quả cầu xanh và 1 quả cầu đỏ. Như vậy, xác suất để lần thứ hai lấy được quả cầu màu đỏ sẽ bằng 1/4. Ta vận dụng kết quả này để tìm lời giải cho câu B. Để lấy được 2 quả cầu màu đỏ thì lần thứ nhất lấy được quả cầu đỏ và lần thứ hai cũng lấy được quả cầu đỏ. Các bạn lưu ý, trong lần trọng tính nhất, trong túi vẫn còn nguyên 5 quả cầu, trong đó có 2 quả cầu đỏ và 3 quả cầu xanh. Do vậy, xác suất để lần thứ nhất lấy được quả cầu màu đỏ sẽ bằng 2/5. Xác suất để lần thứ hai lấy được quả cầu đỏ theo kết quả ở câu A sẽ là 1/4. Từ đó ta tính được xác suất cần tìm sẽ bằng 1/10. Video đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, hữu ích, đừng quên like và nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.